ảnh chụp trực tiếp trong phim mới của Đàm Tùng Vận bị lộ vào vai một người trung niên. Sự biến đổi của Đàm Tùng Vận từ một nhân vật trung niên có khuôn mặt trẻ thơ chứng minh rằng diễn xuất là một hành trình từ kén thành bướm, tuổi tác chỉ là con số và lòng dũng cảm thực sự nằm ở việc dám thử thách. Trong khi khán giả vẫn còn kinh ngạc trước vẻ ngoài, bất chấp tuổi tác của cô đã âm thầm hoàn thành quá trình chuyển đổi từ một nữ sinh trở thành một nữ thần tinh tế. Đây không phải là sự di chuyển về bản sắc, mà là sự trưởng thành thoát khỏi mọi nhãn mác. Nếu ngay cả cô ấy trên màn ảnh còn dám gian lận trong cuộc sống, tại sao chúng ta phải để thực tế làm dịu đi nỗi đau của mình? Ngay khi những bức ảnh thô trong bộ phim mới của Đàm Tùng Vận được công bố, đã có một cuộc thảo luận sôi nổi trên Internet. Một số cư dân mạng đùa rằng cô ấy có khuôn mặt trẻ con. Có lẽ cô ấy đã đóng nhầm thời đại và quay ngược về quá khứ. Quả thực, khi nhìn thoáng qua bức ảnh của Tan So Nghiêng, nhiều người không khỏi thở dài, đây có phải là cô gái đóng, nữ sinh, không? Nhưng dù sao thì cô bé này cũng phải lớn lên thôi, đúng không? Hơn nữa, ai cũng biết rằng đằng sau khuôn mặt trẻ trung ấy là một trái tim đầy nhiệt huyết đang nở rộ trên màn ảnh bạc. Khi nhắc đến Đàm Tùng Vận, mọi người sẽ nghĩ ngay đến những vai diễn ngây thơ của cô trong các bộ phim truyền hình dành cho học sinh. Khuôn mặt trẻ thơ và tính cách dễ thương của cô luôn là điểm nhấn thu hút mọi ánh nhìn. Nhưng khi tuổi trẻ tươi đẹp cuối cùng cũng sẽ qua đi, Tan So Nghiêng cũng bắt đầu cố gắng phá vỡ ranh giới của chính mình và thử thách những vai diễn trưởng thành hơn. Lần này trong bộ phim mới, cô vào vai một người phụ nữ trung niên có một câu chuyện. Sau khi xem những bức ảnh thô, nhiều người cảm nhận được sự thay đổi về tuổi tác. Tuy nhiên, nhiều người tò mò về cách cô ấy có thể sử dụng khuôn mặt trẻ trung của mình để giải sự trưởng thành của vai diễn. Có lẽ, đây chính là sức hấp dẫn của nữ diễn viên. Dù gặp phải những câu hỏi khó trong phòng thi, cô vẫn có thể đưa ra những câu trả lời thỏa đáng. Suy cho cùng, diễn xuất là một hành trình từ kén đến bướm. Sự xuất hiện của Đàm Tùng Vận trong bộ phim mới đã chứng minh hết lần này đến lần khác rằng tuổi tác chỉ là con số. Điều thực sự quan trọng là cô ấy sẵn sàng mạnh dạn thách thức những vai diễn không tưởng đó. Lòng dũng cảm không chịu bị thời gian định nghĩa chính là vũ khí bí mật giúp cô thu hút khán giả trong một thời gian dài. Điều này cũng cực kỳ phù hợp với hiện tượng thường gặp trong cuộc sống của chúng ta. Nhiều người rõ ràng đã ở độ tuổi đôi mươi nhưng vẫn luôn bị coi là những đứa trẻ mới lớn. Cũng có rất nhiều người trung niên ỷ lại vào kinh nghiệm của mình nhưng không dám thử. Có lẽ nỗ lực của Đàm Tùng Vận đã mang đến cho chúng ta nguồn cảm hứng như vậy. Từ một sinh viên trở thành một người trung niên không phải là sự di cư về bản sắc mà là sự thay đổi về mặt tư duy. So với sự chăm chỉ và những đột phá của cô, cư dân mạng dường như vẫn chú ý đến khuôn mặt, bất chấp tuổi tác của cô. Suy cho cùng, trong ngành giải trí, duy trì một đặc điểm dễ hơn nhiều so với việc thay đổi nó, nhưng Đàm Tùng Vận chọn cách không đi theo con đường mòn. Nhìn lại những năm qua, cô đã âm thầm thay đổi ấn tượng của khán giả về mình qua các tác phẩm và vai diễn, từ một cô sinh viên thành một nữ thần chất lượng. Bước nhảy vọt không hề nhỏ nhưng cô đã đạt được rất nhiều. Có lẽ mỗi người chúng ta nên tự hỏi, trong quá trình làm phẳng những góc cạnh của bản thân bằng thực tế, chúng ta có chọn cách thỏa hiệp hay dũng cảm đối mặt với nhiều thử thách hơn như Đàm Tùng Vận? Hãy nghĩ về câu hỏi này, có thể một ngày nào đó, cô sinh viên, Đàm Tùng Vận sẽ đưa ra câu trả lời bằng màn trình diễn tuyệt đẹp của cô trên màn ảnh. Vậy còn chúng ta thì sao? Đã đến lúc bạn nên mang đến cho cuộc sống của mình một sự bổ sung, tươi sáng chưa? Đêm khuya, tôi đột nhiên sửng sốt khi nhìn thấy những bức ảnh so sánh giữa Đàm Tùng Vận của 10 năm trước và bây giờ. Cô ấy vẫn có đôi mắt trong veo của một cô gái trong ống kính, như thể thời gian đã nhẹ nhàng thỏa hiệp với cô ấy. Cô gái này được người hâm mộ gọi đùa là người trẻ mãi không già trong mùa tốt nghiệp, đã vun đắp một triết lý sống trong suốt 15 năm sự nghiệp lẫy lừng, đáng để sưu tầm hơn bất kỳ bí quyết trẻ mãi không già nào.
Cái gọi là thời kỳ đóng băng thực chất chỉ là việc ký kết một hiệp ước bình đẳng với thời gian, khi ngành giải trí trong nước đang chìm trong nỗi lo lắng chung về sự nữ tính. Tan So Nghiêng dễ dàng giải quyết được vấn đề nan giải về tuổi tác trong một cuộc phỏng vấn. Thời gian đã đếm từng nếp nhăn trên khuôn mặt tôi, và chúng là huy chương cho cuộc chiến chống lại thế giới. Trong một bữa tiệc sinh nhật của đoàn làm phim, cô chỉ vào 32 ngọn nến trên bánh và nói với một nụ cười, mỗi ngọn nến đều đủ sáng, vừa đủ để soi sáng chướng ngại vật tiếp theo. Sự khôn ngoan khi sử dụng các vòng tăng trưởng làm thước đo đã cho phép cô vào vai một học sinh trung học trong In the Name of Family mà không có bất kỳ cảm giác bất tuân nào, và cô cũng có thể xoay người và điều khiển phù thủy nơi làm việc trong Please Come, Director. Tôi nhớ một lần cô ấy có động thái tuyệt vời trên thảm đỏ khi các phóng viên hỏi cô ấy về bí quyết làm đẹp. Cô ấy chỉ vào trái tim mình và nói, có một đứa trẻ luôn tò mò. Có lẽ chính sự chân thành như trẻ thơ này đã cho phép cô ấy thở dài vì sự nhỏ bé của chính mình khi nhìn lên bầu trời đầy sao, nhưng vẫn dám nói, tôi muốn trở thành người không thể thay thế, khi cô ấy cúi đầu. Trong trò chơi dũng cảm duy nhất mang tên Tăng trưởng, người khác nói vai diễn hay luôn ở trạm dừng tiếp theo, nhưng tôi muốn biến mỗi trạm dừng thành thiên đường. Trong quá trình quay, thanh kiếm và gấm, để diễn giải chính xác ý nghĩa nhiều tầng lớp trong cuộc phản công của Phi Tần, cô đã lấp đầy các phần rìa của kịch bản bằng tiểu sử nhân vật và thậm chí còn thiết kế nhịp thở độc đáo cho Lạc Thi Di Nương. Có một cảnh khóc trong Từ Đường, cô ấy nhất quyết không dùng thuốc nhỏ mắt, khóc nhiều đến mức kính áp tròng bị nứt. Sự nghiêm túc gần như ám ảnh này giống hệt như phương châm sống của cô, tôi thà leo trèo vụng về còn hơn là một con rối mỏng manh. Có một lần, khi đoàn làm phim đang hoàn thành công việc vào sáng sớm, người phụ trách sân khấu bắt gặp cô đang xem lại màn trình diễn của mình trước màn hình. Những dấu đỏ dày đặc trên sổ tay của cô trông giống như một bản đồ chiến đấu. Khi được hỏi tại sao lại nghiêm túc như vậy, cô chớp mắt và nói, tôi sợ làm thất vọng những người đã viết về tuổi trẻ của tôi. Câu nói này đột nhiên khiến mọi người hiểu tại sao người hâm mộ của cô luôn tự gọi mình là Quả Thông. Họ muốn trân trọng ánh sáng của cô và mong muốn trở thành chất dinh dưỡng cho hành trình tiến về phía trước của cô. Những khoảnh khắc hòa giải với sự yếu đuối, ít ai biết rằng cô gái luôn mỉm cười này lại có một nhật ký khoảnh khắc đen tối nhất. Vào ngày khép lại, The Best of US, cô viết ở trang cuối, Cảnh, cảm ơn anh đã khiến em tin rằng mọi suy nghĩ đều sẽ luôn được giải đáp. Sau này, khi trải qua khoảnh khắc đau đớn nhất trong cuộc đời, cô viết dưới bầu trời đầy sao, trên bầu trời vẫn còn một vì sao luôn dõi theo em, và trên trái đất này vẫn còn một sứ mệnh nữa là phải hạnh phúc. Cái nhìn sâu sắc này về việc biến đau khổ thành nguồn dinh dưỡng đã cho phép cô thốt lên câu thoại vàng trong A Longing for Life, những giọt nước mắt rơi khi bay ngược gió sẽ hóa thành những giọt sương trên đôi cánh. Tại địa điểm ghi hình, cô đã dạy Trương Tử Phong cách làm vòng hoa bằng hoa dại và thì thầm, nhìn kia, những cánh hoa vỡ cũng có thể tạo thành một vòng tròn hoàn hảo. Hàng loạt bình luận ngay lập tức tràn ngập sức mạnh nhẹ nhàng. Hóa ra quá trình chữa lành thực sự không bao giờ cần đến những bài phát biểu khích lệ khan khan. Chúng tôi lớn lên như hình ảnh phản chiếu của nhau. Trong một buổi họp fan, một cô gái sinh năm 2000 nghẹn ngào nói, anh là lý do khiến em không dám cãi nhau với mẹ em. Nhưng cô ấy lại mỉm cười và lắc đầu, anh là hệ thống chống nghiện ngập giúp em luôn trong sáng. Mối tình lãng mạn này có thể được nhìn thấy trên bức tường quà tặng trong studio của cô ấy, những chú hạc giấy phai màu, những câu văn viết tay từ Truyện Chân Hoàn, thậm chí cả bản sao giấy báo trúng tuyển kỳ thi tuyển sinh sau đại học của người hâm mộ. Điều đặc biệt nhất là hộp lưu trữ thời gian, chứa đựng hình ảnh hàng ghế khán giả trong mọi sự kiện từ năm 2009 đến nay. Có lẽ cũng giống như cô đã nói khi hoàn thành bộ phim Homewood Journey, yêu là gặp được một tâm hồn đồng điệu, chứ không phải là tạc nên một bản sao hoàn hảo. Khi các nữ diễn viên cùng tuổi bận rộn xây dựng hình tượng phụ nữ độc lập, cô thẳng thắn thừa nhận rằng mình
cần được cần đến, khi những người khác sử dụng sự xa cách để tạo cảm giác xa cách. Thay vào đó, cô biến Weibo của mình thành một cái hốc cây, và những câu trả lời của cô trước sự lo lắng của người hâm mộ về kỳ thi tuyển sinh sau đại học còn dài hơn cả bản quảng cáo của hãng phim. Phụ lục: tiến về phía trước trong nhiệt độ không đổi 36,5. Tôi vừa xem lại cuộc phỏng vấn của cô ấy vào năm 2017 và câu nói "Tôi muốn trở thành một diễn viên có thân nhiệt" giờ đây dường như đã trở thành một lời tiên tri. Trong thời đại mà người ta thích tạo ra thần linh và thích hủy diệt thần linh này, Đàm Tùng Vận chọn cách duy trì nhiệt độ không đổi là 36,5, từ chối sự cường điệu sôi sục, tránh xa những thói quen lạnh lùng và từ từ nung nấu nghề này với sự chân thành vừa phải. Sau khi hoàn thành một cảnh quay vào một đêm nọ, cô quấn mình trong chiếc áo khoác lông vũ và nhìn mình trên màn hình. Cô đột nhiên nói với đạo diễn: "Sức mạnh của cú xoay người vừa rồi của tôi khác biệt 0,5 giây. Về mặt cảm xúc, sự ám ảnh với những điều tinh tế này khiến mọi người nhớ đến bức thư pháp treo trong phòng làm việc của cô, nhìn thế giới trong từng phút. Có lẽ đây là mật mã cuối cùng của cô để chống lại thời gian, không cần phải đóng băng tuổi tác của mình, miễn là cô luôn biết cách già đi một cách sống động hơn ngày hôm qua."